Quý vị và các bạn thân mến, tại Trung Quốc, các hiệp hội sản xuất muối đang khuyến cáo người dân không nên đổ xô đi mua muối dự trữ vì lo ngại Nhật Bản vừa qua có xả nước nhiễm xạ đã xử lý xuống biển, khiến nguồn muối có thể bị ô nhiễm. Hôm 24 tháng 8, Nhật Bản đã xả ra biển hơn 1 triệu tấn nước nhiễm phóng xạ tại nhà máy điện hạt nhân Fukushima đã được xử lý. Tokyo khẳng định việc xả nước nhiễm xạ đã qua xử lý là an toàn. Trong tháng 7 năm 2023, Nhật Bản đã được Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA và Cơ quan Giám sát Hạt nhân Liên Hiệp Quốc đã bật đèn xanh cho kế hoạch này. Tuy nhiên, chính quyền và người dân các nước trong khu vực vẫn tỏ ra lo ngại ảnh hưởng đến sức khỏe nên đã phản đối. Tại Trung Quốc, người dân kéo nhau đến các siêu thị để mua muối về dự trữ vì lo ngại việc xả nước thải từ Nhật Bản sẽ gây ô nhiễm đại dương và ảnh hưởng trực tiếp vào chất lượng của muối. Theo trang sai.cn, một số loại muối tại nhiều siêu thị đã hết sạch và cháy hàng, nên các siêu thị đã phải đưa ra quy định mỗi khách hàng chỉ được mua 2 hũ muối mỗi ngày. Theo thông tin từ Bloomberg, các nhà bán lẻ muối tại nhiều vùng ở Trung Quốc cũng thông báo hết sạch hàng ngay trong ngày 24 tháng 8, khiến cho giá cổ phiếu của các hãng sản xuất muối của Trung Quốc tăng vọt bất thường. Tờ South China Morning Post cũng đưa tin, người tiêu dùng tại đặc khu hành chính Hồng Kông cũng nườm nượp hối hả đi mua muối. Các kệ hàng muối tại nhiều siêu thị đã được khách hàng vét sạch. Một số người dân còn đến siêu thị mấy lần trong ngày để kiểm tra xem siêu thị đã đưa hàng muối mới lên để bán chưa. Theo Chủ tịch Hiệp hội Muối Trung Quốc, ông Vương Tiểu Thanh cho biết, mỗi năm Trung Quốc có thể sản xuất DUEC khoảng 50 triệu tấn muối ăn, lớn hơn rất nhiều so với mức tiêu thụ của người dân chỉ khoảng 12 triệu tấn mỗi năm. Ngày 25 tháng 8, ông Vương Tiểu Thanh phát biểu trên truyền hình và khẳng định nguồn cung muối nội địa vẫn đang rất dồi dào. Hiệp hội ngành muối tỉnh Sơn Đông cho biết hiện đang có hơn 170.000 tấn trong kho, đủ cung cấp cho người dân của cả vùng dùng trong hơn 6 tháng. Nguồn cung muối này được sản xuất chủ yếu từ các mỏ muối ngầm. Hôm 24 tháng 8, Bloomberg dẫn thông báo của Tập đoàn Công nghiệp Muối Quốc gia Trung Quốc, tập đoàn sản xuất muối lớn nhất của Trung Quốc cho biết gần 90% nguồn muối ăn trong nước là được sản xuất từ các mỏ muối, trong khi muối biển chỉ chiếm khoảng 10%. Tập đoàn này kêu gọi người tiêu dùng nên tỉnh táo và tuyên bố nguồn cung còn rất nhiều. Việc thiếu hụt chỉ là tạm thời khi người dân ồ ạt đi mua về dự trữ mà thôi. Ngày 25 tháng 8, theo tờ The Japan Times, công ty điện lực Tokyo vận hành nhà máy điện hạt nhân Fukushima cho biết hàm lượng phóng xạ tritium trong nước biển thấp hơn rất nhiều so với mức giới hạn cho phép. Cụ thể, kết quả khảo sát tại 10 địa điểm gần nơi nước nhiễm xạ đã được xử lý trước khi xả ra Thái Bình Dương cho thấy hàm lượng tritium trong nước biển là 10 becquerel trên lít, rất thấp so với ngưỡng 700 becquerel trên lít. Thông qua việc khảo sát, chúng tôi sẽ nhanh chóng chia sẻ kết quả và hy vọng sẽ giúp xóa tan lo ngại của người dân các nước trong khu vực. Bản tin trên kênh tin tức Hot 24 giờ đến đây xin được tạm dừng. Nếu quý vị và các bạn thấy nội dung video hay xin hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.